Tôi sẽ không bao giờ quên cái buổi sáng nắng ấm đó vào ngày 19 tháng 7 năm 1936. Bầu không khí thật là căng thẳng. Bạn có thể cảm nhận được sự lo lắng trong cộng đoàn của chúng tôi. Những tháng gần đây, bạo lực ngày càng gia tăng ở Madrid. Và chúng tôi, 38 anh em hiến sĩ trong cộng đoàn này có thể cảm nhận được điều đó. Chúng tôi thấy thật bất an. Mỗi khi chúng tôi ra khỏi nhà, chúng tôi cảm nhận được sự thù ghét của những người quá khích với chúng tôi. Họ gọi chúng tôi là hèn nhát, cùng với những lời lẽ thô bạo khác. Khi họ đi ngang qua nhà chúng tôi, họ thường xuyên buông lời đe dọa giết chúng tôi. Chúng tôi sợ rằng những điều tồi tệ năm 1931 sẽ lại tái diễn. Khi đó, các tu viện và thánh đường ở toàn Madrid đều bị đốt cháy. Tại sao họ lại căm ghét chúng tôi như thế? Các vị hướng dẫn của chúng tôi đã quyết định vẫn bám trụ lại Bozello. Không ai biết được điều gì sẽ xảy ra. Chúng tôi, những hiến sĩ truyền giáo, chúng tôi luôn nỗ lực để phục vụ người nghèo và những người ở vùng xa xôi, những tù nhân, những bạn trẻ. Chúng tôi làm việc theo bước chân của đấng sáng lập, Thánh Mai Thiên Lộc. Chúng tôi đã đến Tây Ban Nha đầu tiên vào tháng 11 năm 1882, và kể từ đó, chúng tôi đã đào tạo, gửi các hiến sĩ trên toàn thế giới. Không ai ngờ rằng quân đội đến tấn công cộng đoàn này. Họ dùng mũi súng để buộc chúng tôi vào vườn cây, trong khi chỉ huy của họ lục soát toàn bộ ngôi nhà, lần lượt từng căn phòng, từng ngăn kéo tủ. Họ đi tìm vũ khí, nhưng họ không thấy bất cứ điều gì vì chúng tôi hoàn toàn không có. Thế nhưng, họ tùy tiện lấy đi bất cứ thứ gì họ thấy thích. Đến chiều, họ bỏ đi. Cộng đoàn cố gắng trở lại cuộc sống thường ngày, nhưng ai có thể bình tĩnh được khi vẫn nghe thấy âm thanh bạo lực ở bên ngoài? Tiếng ồn của máy bay, của tiếng bom nổ, và phía chân trời, khói bốc lên từ các tu viện và thánh đường của Madrid. Một người trong số chúng tôi vì quá sợ hãi đã tính chạy trốn và định nhảy qua tường rào. Nhưng một người anh em khác thấy vậy đã can ngăn, nếu anh chạy đi bọn chúng sẽ giết tất cả chúng ta. Và người anh em đó tiếp tục can đảm, từ bỏ ý định chạy trốn. Vào ngày 22, chúng tôi dâng thánh lễ cuối cùng trong cộng đoàn, thánh lễ chia tay của chúng tôi. Công cuối cùng vào lúc 3 giờ chiều, họ kết án chúng tôi mà không có bản án, không xét xử, và chúng tôi cũng không được biện hộ. Khoảng 4 giờ sáng ngày 24, tên chỉ huy gọi chúng tôi, từng người một. 7 tu sĩ và 1 giáo dân. Họ đã ra đi và không quay trở về. Suốt những tháng hè thu năm 1936, những người anh em của tôi bị kết án, bị bắt giữ, rồi trả về, rồi lại bị bắt giữ, bị hãm hại và tử đạo. Chúng tôi tìm kiếm bất cứ nơi đâu mà chúng tôi có thể vào để ẩn náu, và những người khác thì âm thầm trốn đi. Vào tối ngày 13 tháng 10, cảnh sát đột nhập vào nhà José Vallejo, nơi mà có 10 hiến sĩ đang ẩn náu, và bắt các anh em hiến sĩ. Tất cả anh em bị đưa vào trại giam tên Moledo. Suốt đêm đó, các anh em hiến sĩ chỉ viết phó thác.
Chúng tôi có thể nghe thấy tiếng bước chân nặng nề của quân đội và tiếng cửa phòng giam bên cạnh. Ngay sau đó là tiếng súng nổ làm cho cả người tôi ớn lạnh. Vài người trong nhóm chúng tôi biến mất, như cha Vega, và chúng tôi biết điều gì đã xảy ra. Mỗi khi họ kêu tên người nào đó trong chúng tôi, tim chúng tôi đập thình thịch. Vào ngày 28 tháng 11 năm 1936, họ lôi chúng tôi ra khỏi phòng giam. Họ đưa chúng tôi đến Baraculos và cho phép một trong số chúng tôi ban phép giải tội cho mọi người. Chúng tôi biết rằng các anh giết chúng tôi vì chúng tôi là những Kitô hữu, những người tu sĩ. Và đúng là như thế. Nhưng tôi cũng như anh em của tôi tha thứ cho các anh với tất cả trái tim của chúng tôi. Đức Kitô vua hôm qua, hôm nay và mãi mãi. Những hiến sĩ may mắn sống sót ở các nơi khác nhau. Hai trong số chúng tôi đã qua đời. Một anh em qua đời ở bệnh viện, được đưa tới sau khi bị tra tấn trong trại giam. Người còn lại bị qua đời trong tại trại tập trung. Những người khác được Bộ Ngoại giao Pháp bảo lãnh. Hai anh em nữa thì bị kết án, bắt lao động khổ sai. Họ chịu đựng tất cả cho đến khi chiến tranh kết thúc, và các anh em khác thì tiếp tục can đảm trong tinh thần hoàn toàn vô vị lợi, sống trọn trong đời tận hiến. Vài thập niên sau, suốt những năm 1990, họ bắt đầu thúc đẩy án phong chân phước cho 23 vị tôi tớ Thiên Chúa, những vị tử đạo trong suốt cuộc bắt đạo năm 1936. Sau khi nghiên cứu tỉ mỉ với lời kể trực tiếp của nhiều chứng nhân và cộng tác với những vị khác trải qua các giai đoạn khác nhau của tiến trình, vào đầu thiên niên kỷ thứ 3, tiến trình phong chân phước đã hoàn thành với sự chấp thuận của Tòa Thánh. Lời tuyên bố rằng không ai trong 23 vị tôi tớ Thiên Chúa khi bị bắt giữ lại phản kháng dù là ít nhất, và khi bị hỏi để tuyên xưng mình là Kitô hữu và là tu sĩ. Và các hiến sĩ cũng biết rõ rằng họ sẽ bị giết, bị bắt hại vì là tu sĩ. Không ai trong họ chối bỏ đức tin vào bất kỳ lúc nào. Tất cả 44 chứng nhân hoàn toàn nhất trí với án phong chân phước của các tôi tớ Thiên Chúa là những vị tử đạo cho đức tin Công giáo. Khi đọc sách sử học viện, chúng ta sẽ thấy được tên các vị tử đạo của giáo hội. Tại giáo phận Alarcón và giáo phận Madrid, 22 tu sĩ và một giáo dân đã tử đạo anh dũng trong suốt thời kỳ bắt đạo này vì đức tin và tình yêu vào Chúa và tha nhân. Chúng tôi biết rằng các anh giết chúng tôi vì chúng tôi là những Kitô hữu, những người tu sĩ. Và đúng là như thế. Nhưng tôi cũng như anh em của tôi, tha thứ cho các anh
với tất cả trái tim của chúng tôi.